Anh chàng kia rõ ràng nợ tiền vị hôn thê của mình, nhưng cứ đến ngày lĩnh lương là lại đưa hết cho bổ nhí. Vì anh ta biết rõ, chỉ cần trả tiền cho vị hôn thê, thì từ đó coi như cắt đứt luôn. Hôm đó, cần ta làm, Lâm Ngọc Giao nhận được điện thoại từ Phù Hoài Nghĩa. Tớ vừa thấy Lục Giang Đình đi ra ngoài. Cậu để ý chút nhé. Không tìm cậu, thì là Phương Tình đấy. Được thôi, anh Phù. Cảm ơn anh nhắc nhở. Cúp máy xong, Lâm Ngọc Giao đứng đợi Lâm Bình ở cửa tiệm. Khoảng 10 phút sau, Lâm Bình lững thững bước tới. Chị, em không trễ chứ? Không trễ, nhưng đúng là em canh giờ chuẩn thật. Hi hi, không trễ là được. Chị ta làm rồi đúng không? Ừ, đi thôi. Hôm nay Lục Giang Đình ra ngoài. Chiều nay chị phải đập hắn một trận ra trò. Chị nói gì em quên hết rồi hả? Không, không có. Vậy chị nói gì với em? Thế này mà hay ho sao nổi. Xã hội Pháp chị đấy. Mình không tiền, không quyền, không chỗ dựa. Đụng không nổi Lục Giang Đình với Phương Tình đâu. Nhớ là được. Quan hệ cuối cùng của mình với Lục Giang Đình chỉ là 40 đồng kia. Lấy lại được là xong. Chuyện trước đây không cần nhắc nữa. Được, em nghe chị. Thế hắn đâu rồi? Hắn có khi đi tìm Phương Tình rồi. Lát nữa mình canh ở bến xe buýt. Nhất định bắt hắn trả lại 40 đồng còn lại. Đơn vị của Lục Giang Đình có xe đưa đón miễn phí. Xe sẽ chạy qua trấn Trần Sơn. Điểm cuối là trong thành phố. Chị em họ đứng núp dưới gốc cây đợi một lúc, rồi thấy xe đưa đón chạy tới. Chẳng mấy chốc, Lục Giang Đình bước xuống xe. Lâm Bình siết chặt nắm đấm, định xông lên. Đừng vội, bám theo hắn. Chị đoán hắn tới đưa tiền cho Phương Tình. Lấy tiền xong rồi hẵng ra tay. Hai chị em lén lút bám theo Lục Giang Đình. Lâm Ngọc Giao dần thấy lạ. Hắn đi không phải hướng nhà Phương Tình, mà cứ lòng vòng dưới mấy tòa nhà chỗ hắn ở. Lục Giang Đình không biết chính xác mình ở đâu, nhưng biết đại khái khu vực. Chị, hắn xoay vòng vòng ở đây làm gì vậy? Có khi hắn tới tìm chị. Tìm chị, đã hủy hôn rồi. Hắn tìm chị làm gì nữa? Có khi lương tâm cắn rứt. Tới trả tiền cho chị. Đi thôi, qua đó nào. Lục Giang Đình vừa quay đầu, đã thấy ngay hai chị em. Ngọc Giao, Lâm Bình. Sao em lại tới đây? Đưa tiền đây. Giấy nợ đây này. Lâm Bình tới đưa giấy nợ cho anh. Không liên quan gì tới anh. Đưa tiền đây nào. Lục Giang Đình, hôm nay anh không đưa ra, tôi gọi thẳng cho lãnh đạo của anh luôn. Hắn mượn tiền của em, bảo em đòi lại dùng chị. Anh định không trả hả? Không phải thì đưa ra đi. Đừng kể chuyện Phương Tình với tôi. Cô ta lĩnh tiền trợ cấp à? Chỉ cần anh không tiêu xài hoang phí, thì chẳng chết đói được đâu. Lục Giang Đình nhìn cô, chẳng biết nói gì cho phải. Nhưng số tiền này, thật ra hắn không phải không muốn trả. Hắn chỉ không muốn mất đi sợi dây liên kết cuối cùng với cô. Nhưng nói tới sợi dây này, hắn cũng chẳng rõ là liên kết hay tội lỗi nữa. Thôi, nếu cô xem tiền quan trọng thế, thì đưa cô vậy. Đưa xong là hết nợ. Cô sẽ không giận nữa. Sau này có thể đường hoàng gặp cô rồi. Lục Giang Đình móc ra 50 đồng. Ngọc Giao, đây 50 đồng cho em. Còn 10 đồng, coi như lại anh trả thêm. Lâm Ngọc Giao giật phăng lấy tiền. Thế này còn tạm được. Ngọc Giao, xin lỗi em. Anh thật không biết em xem tiền quan trọng vậy. Ngọc Giao, xin lỗi em. Anh thật không biết em xem tiền nặng thế. Sao, anh thấy tiền không quan trọng à? Phương Tình cũng thấy tiền không quan trọng sao? Tôi chỉ thẳng thắn chút thôi. Nói thật ra là tôi coi tiền rất quan trọng. Còn anh với Phương Tình thì giả tạo, làm bộ không quan trọng, rồi dùng tiền để bôi xấu người khác. Anh không có ý đó. Anh chỉ nghĩ em xem tiền còn quan trọng hơn anh. Hừ, đừng đùa nữa. Tiền mà không quan trọng, thì Phương Tình đã chẳng bám lấy anh. Anh cũng chẳng lừa tôi. Câm miệng đi. Lục Giang Đình, không ngờ anh là loại người ghê tởm thế này. Một thằng đàn ông mà đi lừa. Lừa gì không lừa, lại lừa của hồi môn của chị tôi. Anh có biết không, của hồi môn nhà tôi cho chị là ba mẹ với anh tôi tằn tiện từng đồng một gom lại,
Lâm Bình, tôi không lừa chị em, đừng nói bậy. Sao không phải lừa? Chẳng lẽ không phải anh nói? Thế này mà hay sao nổi, ba anh sắp chết. Cần tiền cứu mạng, sao nào? Tiền đó cứu mạng thật không? Ngọc Giao, xin lỗi em. Ngọc Giao, xin lỗi em. Thôi, anh biết mình làm chuyện cầm thú là được. Trả tiền xong. Sau này anh với nhà tôi chẳng có liên quan gì nữa. Giấy nợ đây cho anh. Ngọc Giao, giờ tiền cũng trả rồi. Em không giận anh nữa đúng không? Giận gì chứ? Tôi hết giận lâu rồi. Anh không nghĩ chị tôi hết giận. Thì anh lại có cơ hội đâu mà. Lâm Bình, đây là chuyện giữa tôi với chị em. Tôi phỉ nhổ cái đồ khốn anh. Thật sự nghĩ vậy luôn hả? Tôi không hiểu nổi. Anh đã có vợ con rồi. Con tới quấy rầy chị tôi làm gì? Lục Giang Đình mặt biến sắc. Nắm cổ áo Lâm Bình gần rộng. Lâm Bình, em nói bậy gì đó? Nói lại lần nữa xem. Anh muốn gì? Buông ra. Lục Giang Đình thấy vẻ giận dữ của Lâm Ngọc Giao. Đành phải thả tay ra. Tôi nói anh đã có vợ con rồi. Nói rồi thì sao? Tôi nói sai à? Em nghe tin đồn ở đâu vậy? Quê nhà nói hết rồi. Bảo anh hủy hôn với chị tôi. Rồi quay sang cặp kè với Phương Tình. Phương Tình đóng cửa tiệm tóc. Dẫn con theo anh đi đóng quân. Ai bị chuyện vớ vẩn thế? Tôi biết sao được. Tôi đang đi học. Về quê nghỉ hè. Ngay cả làng xì xào thế đấy. Lục Giang Đình mặt trắng bệch. Hắn không ngờ tin đồn ở quê lại lan xa thế. Ngọc Giao, đừng nghe người quê bịa đặt lung tung. Tôi với Phương Tình chẳng có gì hết. Em biết mà. Ừ, tôi biết. Nói xong, cô chẳng thèm để ý hắn kéo Lâm Bình định bỏ đi. Ngọc Giao, mình hết giận rồi. Bắt đầu lại từ đầu được không? Anh, đừng bám theo chị tôi nữa. Anh trả tiền rồi. Giấy nợ cũng đưa anh rồi. Xong nợ, hiểu chưa? Lục Giang Đình chẳng thèm để ý, cứ nhìn Lâm Ngọc Giao. Ngọc Giao, anh biết em còn giận. Mấy ngày này anh nghĩ kỹ rồi. Những chuyện anh làm, em giận là đúng lắm. Anh đi đây. Em nguôi giận nhé. Vài hôm nữa anh lại qua thăm em. Chị, nhìn cái kiểu hắn kìa. Ý hắn là còn muốn tới quấy rầy chị nữa đấy. Lúc đó em kiếm cho chị cái vũ khí mang theo người đi. Hắn mà còn dám tới quấy rầy, chị sẽ đập chết hắn luôn. Được, Lâm Ngọc Giao mua ít rau củ. Chị em cùng về nhà nấu cơm ăn. Nhưng tới cửa tầng 4 thì thấy Phù Hoài Nghĩa. Anh Phù, anh có đồ gì cần lấy à? Anh đợi lâu chưa? Giờ tôi mở cửa cho anh ngay. Tôi không có đồ cần lấy. Chỉ nghĩ Lục Giang Đình có khi tìm em. Nên qua xem sao. Hắn không làm khó em chứ? Không đâu, có Lâm Bình đi cùng tôi, ổn mà. Ổn là tốt rồi. Vậy tôi đi đây. Khoan đã. Anh chưa ăn tối đúng không? Đang định đi ăn đây. Thôi, anh đừng ra ngoài ăn. Chờ chút đi. Tôi làm nhanh lắm. Cũng được, làm phiền hai đứa quá. Không phiền đâu. Chẳng mấy chốc, Lâm Ngọc Giao vào bếp nấu nướng. Trong nhà chỉ còn Lâm Bình với Phù Hoài Nghĩa. Anh Phù, anh thích chị tôi đúng không? Phù Hoài Nghĩa ngẩn ra một chút, rồi cúi đầu, nghĩ ngợi gì đó. Hắn nhất thời không biết đáp sao. Thích thì là thích, không thích thì là không thích. Sao anh chẳng nói gì vậy? Em thấy sao? Em hỏi thế này rồi. Anh nói xem, chắc chắn em cảm thấy anh thích chị tôi mới hỏi chứ. Nếu không em hỏi làm gì? Hai, có khi chỉ là quan tâm kiểu bạn bè thôi. Thế này mà hay sao nổi? Thôi đi, anh là bạn của Lục Giang Đình. Đừng tưởng tôi không biết nhé. Vì chị tôi, anh với Lục Giang Đình cãi nhau to đúng không? Em nói sai rồi. Không phải vì chị em mà cãi nhau. Dù không phải chị em, mà là bất kỳ ai khác, tôi với Lục Giang Đình cũng chẳng làm bạn được nữa. Tôi khinh cái kiểu của hắn. Vậy à, thế thì tốt. Ý gì vậy? Ý tôi là chị tôi thực ra rất coi trọng đạo đức. Nếu anh là bạn của Lục Giang Đình, mà còn cãi nhau vì hắn, chị ấy chắc chắn không chọn anh đâu. Thế bây giờ thì sao? Anh nghĩ chị ấy sẽ chọn tôi không? Hôm trước tôi hỏi bóng hỏi gió rồi. Chị ấy giờ chắc muốn lo làm ăn hơn. Lâm Bình làm mặt kiểu không tán thành lắm. Phù Hoài Nghĩa thấy vậy tim lạnh nửa vời.
Không sao, tụi mình còn trẻ. Vài năm nữa cũng chẳng muộn. Cũng đúng. Chị tôi chắc hơi chậm chạp về chuyện tình cảm. Tôi thấy anh nên thử tự nói với chị ấy xem. Nhỡ chị ấy từ chối thì sao? Từ chối thì từ chối chứ sao? Nếu bị từ chối, tôi đâu thể mặt dày như Lục Giang Đình được. Tôi không làm nổi kiểu bám dai như đỉa. Anh không nói thì khác gì bị từ chối đâu. Coi chừng người khác hốt tay trên. Bên chị em có ai rồi hả? Chưa có, nhưng ba mẹ tôi bảo Tết này về quê. Sẽ cho chị tôi đi xem mắt. Họ đang tìm người hợp ý rồi đấy. Gì cơ? Sao gấp vậy? Gấp à? Cũng bình thường thôi. Quê tôi, con gái cỡ tuổi này đều lấy chồng hết. Nhiều đứa tốt nghiệp cấp 2 xong không học nữa. Đã biết đi mua xì dầu luôn rồi. Thế không phải vớ vẩn sao? Cấp 2 xong mới bao tuổi. Còn chưa đủ tuổi kết hôn hợp pháp nữa. Dân thành phố mới để ý mấy chuyện đó. Dân quê tôi chẳng quan tâm. Quan trọng là kiểu truyền thống. Chẳng ai phản đối, ba mẹ đồng ý là xong. Chị tôi nghe lời ba mẹ lắm. Người ba mẹ chọn. Chị ấy chắc không phản đối đâu. Thôi đến thật sao? Đúng thế. Nghe Lâm Bình nói vậy, Phù Hoài Nghĩa đầu to như cái đấu luôn. Hắn nghĩ một lúc, lôi trong túi ra 10 đồng. Mai đi mua vài chai nước ngọt về nhé. Sao anh đuổi khéo tôi vậy? Thế em đi không? Còn lại coi như phí vất vả của em. Tôi đi, hắn là đại gia nào vậy trời? Hào phóng thế luôn, nước ngọt có bao nhiêu tiền đâu. Tôi mua 2 đồng nước ngọt, đủ làm 3 người no căng bụng luôn. Phục vụ anh học trưởng là vinh hạnh của tôi. Tôi đi ngay đây. Đợi Lâm Bình đi khuất, Phù Hoài Nghĩa bước tới phía chỗ Lâm Ngọc Giao. Chàng trai thầm thương cô gái, nhưng chẳng dám mở lời. Thằng em vợ bên cạnh nhìn ra tâm tư của anh chàng, nên xúi anh ta tỏ tình với chị mình. Anh Phù, chờ chút nữa nhé. Cơm cảnh sát xong rồi. Tôi qua xem có giúp được gì không? Không cần đâu, chỗ này nhỏ. 2 người đứng không nổi đâu. Anh ngồi nghỉ chút đi. Phù Hoài Nghĩa đứng sau lưng cô, lấp lửng nói nhỏ gì đó. Anh Phù, anh vừa nói gì vậy? Nồi kêu to quá. Tôi nghe không rõ. Giao Giao, em có người yêu chưa? Hả? Yêu ai cơ? Còn phân biệt người nữa à? Nói xong hắn hối hận luôn. Hắn căng thẳng quá, sao đầu óc lại chậm chạp thế này? Dĩ nhiên, dù tôi hơi bình thường, nhưng tôi cũng có chút yêu cầu đấy. Anh Phù, anh định giới thiệu người yêu cho tôi hả? Không phải, mà cũng phải. Rốt cuộc là phải hay không vậy? Anh cứ nói thẳng muốn giới thiệu ai đi. Tôi. Câu này vừa thốt ra, cả hai đứng hình luôn. Em độc thân, tôi cũng độc thân. Em cân nhắc tôi chút nhé. Nếu 2 tháng trước anh nói câu này, tôi chắc chắn từ chối không thèm suy nghĩ. Lúc đó tôi còn ngập trong ghét bỏ Lục Giang Đình. Cũng bị mấy lời của hắn làm ảnh hưởng thật, nên có chút thành kiến với anh. Không muốn thì thôi. Đừng làm mặt khổ sở vậy chứ. Nếu tôi làm em phiền lòng, thì thật xin lỗi em. Coi như tôi chưa nói gì nhé. Anh Phù, giờ tôi chưa muốn nói mấy chuyện này. Xin lỗi anh. Phù Hoài Nghĩa lòng chìm xuống đáy vực. Nhưng không, em ấy không từ chối hẳn. Chỉ nói giờ chưa muốn bàn thôi. Biết đâu vài hôm nữa em ấy đổi ý thì sao? Nghĩ tới đây, Phù Hoài Nghĩa sáng bừng lên. Cũng được, tụi mình còn trẻ. Để sau hẵng tính. À đúng rồi, trong năm nay em có tính chuyện cưới xin không? Thế này, không tính đâu. Thế nếu Tết này ba mẹ bắt em đi xem mắt thì sao? Không đâu, lần trước tôi nói với ba mẹ rồi. Giờ tôi muốn tập trung kiếm tiền. Chuyện cưới xin chưa nghĩ tới. Ba mẹ tôi ủng hộ lắm. Thằng Lâm Bình lừa tôi rồi. Vậy à, thế thì tốt. Giờ em là nhà văn trẻ. Độc thân dễ giữ được cảm hứng hơn. Viết vài cuốn sách hay trước, rồi tính chuyện cưới không muộn. Lâm Ngọc Giao không ngờ anh lại nói vậy. Vì thường thì, nếu anh muốn theo đuổi tôi, đáng lẽ phải khuyên tôi sớm lo chuyện cá nhân mới đúng. Anh thật sự nghĩ vậy sao? Chứ sao? Dù tôi muốn em yêu tôi thật, nhưng giữ được cảm hứng của em, viết ra những tác phẩm xuất sắc,
là chuyện lớn cả đời em. Với em còn quan trọng hơn. Cảm ơn anh hiểu cho tôi. Thế nếu sau này em tính chuyện lập gia đình, anh có được ưu tiên không? Nhưng tôi nghe anh Dịch bảo, nhà anh sắp xếp đối tượng cưới xin cho anh rồi. Hình như là cô Ninh gì đó. Đừng nghe hắn nói bậy. Chẳng có chuyện đó. Chỉ là người lớn nhắc qua thôi. Tôi chưa bao giờ đồng ý. Từ đầu tôi đã nói rõ với nhà tôi rồi. Nhưng cô Ninh kia chắc không nghĩ vậy đâu nhỉ. Giao Giao, tôi không quản được người khác. Tôi chỉ quản được bản thân tôi thôi. Tôi chỉ có thể nói suy nghĩ của mình cho em nghe. Em cũng vậy, đúng không? Ừ, tôi hiểu rồi. À đúng rồi, anh bao nhiêu tuổi nhỉ? Tôi vừa tròn 24 hôm trước. Hơn Lục Giang Đình hơn 1 tuổi chút. Hình như hơn em 3 tuổi. Cũng không quá lớn nhỉ? Không phải, tôi chỉ muốn nói giờ tôi chưa muốn yêu. Ừ, tôi hiểu mà. Giờ em không yêu cũng chẳng sao. Tôi đợi em đừng áp lực quá nhé. Ý tôi là tôi sợ làm lỡ giờ anh. Quê tôi thì 25 tuổi chưa cưới là bị người ta xì xào rồi. Hóa ra là vậy. Thế thì đúng là tôi cũng không chờ mãi được. Vậy đi, 3 năm làm hạn. Em thấy sao? Tôi đợi em tới 27. Trong 3 năm này, cả em lẫn tôi đều tự do. Em mà thích ai, cứ việc theo đuổi. Đừng bận tâm tôi mà thích ai, cũng sẽ nói với em. Đừng tự tạo áp lực nhé. Nghe anh nói vậy, lời định nói của Lâm Ngọc Giao lại nuốt ngược vào. Như vậy thì tôi đúng là chẳng còn gánh nặng gì nữa. Được thôi, chẳng có gì rõ ràng cả. Tôi chẳng hứa gì với anh, cũng chẳng cam kết gì. Nhưng trong tai Phù Hoài Nghĩa, lại như thể tôi đồng ý yêu anh, vui mừng khấp khởi. Cơm canh xong rồi. Lâm Bình đâu rồi nhỉ? Thế này mà, đi mua đồ rồi. Chắc sắp về tới. Tôi xuống xem sao? Phù Hoài Nghĩa nói, xuống dưới lầu. Phù Hoài Nghĩa thấy Lâm Bình ôm cả thùng nước ngọt. Đi về phía này. Sao em mua nhiều thế? Anh đưa 10 đồng cơ mà. Tôi phải mua nhiều chút chứ. Không thì cầm phí vất vả này tôi ấy này lắm. À đúng rồi, anh thành công chưa? Thằng nhóc này còn mặt mũi hỏi nữa. Em không bảo ba mẹ ở quê đang tìm đối tượng cho chị em sao? Có mà, sao thế? Em lừa tôi, chị ấy bảo không có. Tôi không lừa anh. Mẹ tôi định làm chị tôi bất ngờ khi về quê. Chị tôi chưa biết thôi. Thật không? Thật 100%. Nhìn anh là học trưởng của tôi. Tôi mới lén nói cho anh đấy. Đừng nói với chị tôi nhé. Ba mẹ tôi không cho tôi kể. Nghe Lâm Bình nói vậy, Phù Hoài Nghĩa chẳng biết thật giả thế nào. Nhưng thật hay giả thì hắn nghĩ mình không thể chủ quan được. Ăn tối xong, Phù Hoài Nghĩa chuẩn bị về đơn vị. Lâm Ngọc Giao tiện anh xuống dưới lầu. Do anh về đơn vị tiện không? Ừ, tôi lái xe tới, tiện lắm. Lâm Bình không biết điều. Làm anh cười chê rồi. Không có, nó tốt mà. Rất có khí thế tuổi trẻ. Khí thế tuổi trẻ gì chứ? Sốc nổi tuổi trẻ thì có. Bình thường thôi. Đợi 4 năm nữa là nó chín chắn ngay. Hy vọng vậy. À đúng rồi, tôi nghe bảo chỗ em hay xem mắt dịp Tết. Nếu nhà em sắp xếp xem mắt, em không đồng ý đâu đúng không? Hả? Ba mẹ tôi không bắt tôi xem mắt đâu. Tết này anh trai tôi cưới. Ba mẹ tôi bận túi bụi luôn. Làm gì có thời gian lo xem mắt cho tôi. Anh trai em cưới năm nay. Anh nghĩ mà xem. Nếu họ lo cho tôi, chị dâu tôi nghĩ sao nổi, đúng không? Thằng nhóc ấy lại lừa tôi thật rồi. Giờ cũng muộn rồi. Tôi đi đây. Em nghỉ sớm nhé. Nghỉ chút thôi. Anh lại đi tìm thằng Lâm Bình hả? Sao, em chắc chắn anh đi tìm nó chứ gì? Sao anh vui thế? Lục Giang Đình trả hết tiền nợ cho tôi. Tôi vui quá nên mời anh ăn bữa cơm. Đúng là chuyện đáng mừng thật. Nên anh cũng vui lây. Cũng không hẳn, mà là gì? Hôm nay tôi tỏ tình với cô ấy. Cô ấy đồng ý rồi. Thật hay đùa đấy. Đùa mà tôi vui thế này được sao? Giỏi lắm. Mối tình thầm lặng làm anh đau gan đứt ruột cuối cùng cũng kết thúc. Gì mà đau gan đứt ruột? Em biết nói chuyện không vậy? Được rồi, không gọi đau gan đứt ruột.
Thì kể tôi nghe đi. Anh tỏ tình kiểu gì? Tôi hỏi thẳng cô ấy có muốn yêu tôi không? Anh hỏi thẳng thừng thế luôn. Không thì sao? Rồi sao? Cô ấy đồng ý luôn hả? Đồng ý rồi, chúc mừng anh nha. Cuối cùng cũng được như ý. Anh phải mời tôi ăn một bữa. Lại mời em ăn nữa hả? Chứ sao? Chuyện vui lớn thế này mà không mời tôi ăn được sao? Thế đợi tôi chính thức yêu cô ấy rồi mời nhé. Gì cơ anh? Chính thức yêu là sao? Giờ hai người chưa chính thức yêu nhau hả? Cô ấy bảo giờ chưa muốn yêu. Muốn vài năm nữa mới yêu. Sao tôi nghe cứ như từ chối thế nhỉ? Phu Hoài Nghĩa mặt tối sầm lại. Thế này mà, nghe như từ chối khéo sao nổi. Chắc chắn không phải cô ấy nói vài năm nữa yêu anh. Ý là giờ chưa muốn yêu. Chuyện yêu đương em tự hiểu đi. Chắc lúc cô ấy muốn yêu thì sẽ yêu anh thôi. Cô ấy nói sau này muốn yêu sẽ cân nhắc tôi. Thật sự nói vậy. Chứ sao vanh bạn. Thế này là cô ấy muốn treo anh lên đấy. Câm mồm, đừng nói bậy, treo cái gì mà treo. Cô ấy đã đồng ý với tôi rồi, khi nào muốn yêu sẽ cân nhắc tôi. Quả là anh tôi, đỉnh cao. Nhận thức đúng là siêu phàm. Cuối tuần này nghỉ. Phu Hoài Nghĩa vào thành phố, tới tiệm chuyên bán bút máy. Mua một cây bút. Hàng Đức, có tiền chưa chắc mua được. Nhờ quan hệ mới lấy được nhanh thế. Cũng nhờ lần trước Ninh Mỹ tặng bút, mới gợi ý cho anh, tặng gì cho giao giao hợp nhất. Mà không bị từ chối. Chính là bút máy. Vì cô ấy cần viết lách. Còn sao chọn cái đắt thế? Vì cô ấy từng nói, tiền ở đâu, thì tình ở đó. Kỳ nghỉ hè ngắn ngủi sắp kết thúc. Lâm Bình sắp khai giảng rồi. Hôm đó Phu Hoài Nghĩa tới chơi. Lâm Ngọc Giao đang giúp Lâm Bình xếp đồ. Mấy thứ này mang hết đi. Kẻo em phải mua, giờ em là học sinh. Chẳng tự kiếm tiền được. Nhớ tiết kiệm chút nhé. Tôi lấy đi rồi, chị lại phải mua nữa. Thôi, không lấy đâu. Đồ chị dùng rồi tôi không thèm, chị cứ giữ. Chân gối gì cũng không cần mang. Trường phát đồng bộ hết. Quần áo, giày dép cũng phát đồng bộ luôn. Hả? Còn mấy đồ dùng sinh hoạt nữa. Kem đánh răng, bàn chải, khăn mặt chẳng cần mang. Thế tôi đi tay không luôn hả? Mang giấy tờ chứng minh là đủ rồi. Thiếu gì thì về lấy sau. Quân trường quản lý nghiêm lắm. Nhưng cuối tuần có việc thì xin nghỉ ra ngoài được. À, cảm ơn học trưởng nhắc nhở tôi. Khách sáo gì chứ? À mà, Ngọc Giao, tôi thấy em hay viết lách. Tặng em cây bút máy này. Hộp gói nó tôi vứt rồi. Cái hộp xinh xắn cũng chẳng còn. Thật sự chỉ là cây bút thôi. Nhìn qua thì bình thường xì. Cho tôi à? Đơn vị phát đấy. Năm nào cũng phát. Tôi để dành được mấy cây rồi. Tôi ít viết lắm. Để chỗ tôi cũng phí đi. Chi bằng cho em. Đồ tốt phải dùng đúng chỗ. Em đừng chê nó không tốn tiền là được. Lâm Ngọc Giao cười tươi nhận lấy. Cầm trên tay. Thấy nặng tay ghê. Chắc là bút xịn đấy. Cảm ơn anh, tôi thích lắm. Thích thì tốt rồi.